chào tất cả các mọi người nha, mình là Minh Quyết Vlog đây. Nay mình sẽ hát bài Nhớ Về Hội Lim các bạn nha, các bạn nhớ đăng ký kênh ủng hộ cho mình nha. Và mọi người muốn mình hát bài gì mọi người comment nhé. Nay mình chơi qua lọ Băng Ninh các bạn. Các bạn nhớ đăng ký kênh cho mình nha. Đây làm loạt qua lọ Băng Ninh các bạn nha. Đây là anh Lâm mình các bạn nha. Xa hồi rồi anh lại về theo em, để câu hát vẫn vương trong lòng. Đường sông kia ai dẫn đưa bọn em, chào em nào anh nhận làm tin. Em chào em nào anh cầm làm tin. Biết mai mình có về cùng nhau, để câu hát trao duyên ngày hồi. Áo khăn đây xin để lại, mai xa rồi em nhớ em thương. Mai xa rồi thương lại cả thương. Người ơi nhớ về hội ly, hội của trao duyên hội. Các bạn ơi, mình kết thúc clip ở đây ạ. Cảm ơn các bạn xem clip, mình hẹn lại các bạn vào clip tiếp theo.